cuộc hẹn hò gần nhất của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải bị lộ khi một khoảnh khắc riêng tư làm cả thế giới xôn xao. Có những câu chuyện chỉ cần một bức ảnh mờ, một góc chụp nghiêng, một thời điểm trùng hợp cũng đủ để thổi bùng cả mạng xã hội. Và câu chuyện về cuộc hẹn hò gần nhất của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải được cho là bị lộ rồi nhanh chóng lan truyền trên mạng chính là một khoảnh khắc như thế, nơi ranh giới giữa riêng tư và công khai trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Không ai biết chính xác bức ảnh ấy xuất hiện từ đâu, chỉ biết rằng khi nó bắt đầu được chia sẻ, cả thế giới mạng dường như chậm lại một nhịp. Bức ảnh không rõ nét, ánh đèn vàng, một con phố không quá đông, hai dáng người quen thuộc ngồi đối diện nhau trong một quán nhỏ, khoảng cách vừa đủ gần để thấy sự thoải mái, vừa đủ xa để không quá phô trương. Không có hành động thân mật rõ ràng, không nắm tay, không ôm vai, chỉ là ánh nhìn nghiêng, nụ cười rất khẽ và cảm giác bình yên toát ra từ khoảnh khắc ấy. Nhưng chính sự bình thường đó lại khiến người ta chú ý, bởi trong thế giới giải trí, bình thường đôi khi là điều hiếm hoi nhất. Chỉ vài phút sau khi bức ảnh xuất hiện, cái tên Đàm Tùng Vận và Hứa Khải bắt đầu được gắn vào. Ban đầu là những dòng chú thích dè dặt, có phải là trông giống, nếu đúng thì thật đẹp. Rồi thuật toán mạng xã hội làm phần việc còn lại, hình ảnh được cắt, được phóng to, được đặt cạnh những bức ảnh cũ. Mọi chi tiết nhỏ nhất đều bị soi kỹ, dáng ngồi, kiểu tóc, trang phục, thậm chí là chiếc cốc đặt trên bàn. Một cuộc hẹn hò nếu có đã không còn là chuyện của hai người. Dân mạng phản ứng theo nhiều tầng cảm xúc, có người hào hứng, xem đây như một câu chuyện tình đẹp bước ra từ màn ảnh. Có người bình thản, chỉ lướt qua rồi mỉm cười, có người lại hoài nghi, cho rằng tất cả chỉ là sự trùng hợp được thổi phồng. Nhưng dù ở phe nào, họ đều không thể phủ nhận một điều, câu chuyện này khiến người ta muốn dừng lại lâu hơn một chút giữa dòng tin tức ồn ào. Fan của cả hai là những người cảm nhận rõ nhất sự giằng xé. Một mặt, họ không giấu được niềm vui khi thấy thần tượng xuất hiện trong một khoảnh khắc đời thường, nhẹ nhàng và ấm áp như thế. Mặt khác, họ lại lo rằng sự chú ý quá mức sẽ phá vỡ sự riêng tư mong manh ấy. Nhiều fan viết rằng, nếu đây thật sự là một cuộc hẹn hò, họ mong nó được tôn trọng. Không cần xác nhận, không cần công khai, chỉ cần để hai người được là chính mình. Khi truyền thông chính thức vào cuộc, câu chuyện được khoác lên nhiều lớp ngôn từ khác nhau. Những tiêu đề xuất hiện, cẩn trọng nhưng không kém phần gợi mở. Không khẳng định, nhưng cũng không phủ nhận. Có những bài viết phân tích sự trùng hợp của lịch trình. Có những bài nhìn lại quá khứ hợp tác, những khoảnh khắc thân thiết từng được ghi nhận. Tất cả được sâu chuỗi lại, tạo thành một câu chuyện liền mạch, dù thực tế có thể không hề đơn giản như thế. Khác với nhiều tin đồn khác, làn sóng phản đối lần này không quá dữ dội. Có thể vì bức ảnh không phản cảm, có thể vì câu chuyện không mang màu sắc phô trương, hoặc có thể vì ai cũng cảm nhận được rằng đây là một khoảnh khắc rất người. Anti-fan vẫn đặt câu hỏi, vẫn hoài nghi, nhưng giọng điệu đã dịu hơn. Bởi thật khó để công kích một hình ảnh chỉ đơn giản là hai người ngồi ăn tối trong yên tĩnh. Điều khiến câu chuyện kéo dài không phải là lời xác nhận, mà chính là sự im lặng. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không lên tiếng, không phản hồi, không phủ nhận, không giải thích. Sự im lặng ấy, trong thế giới giải trí, đôi khi lại là lời nói rõ ràng nhất. Nó không đồng nghĩa với thừa nhận, nhưng cho thấy một điều, có những khoảnh khắc không cần phải biện minh. Cuộc hẹn hò nếu thật sự tồn tại vốn chỉ là một phần rất nhỏ trong đời sống của hai con người, nhưng khi bị đặt dưới ánh nhìn của hàng triệu người, nó bỗng trở thành một sự kiện. Người ta quên mất rằng, trước khi là nghệ sĩ, họ cũng là những con người cần không gian riêng để thở, để cười, để sống chậm lại sau những lịch trình dày đặc. Sau vài ngày, câu chuyện dần trôi xuống, những tin tức mới xuất hiện, những chủ đề khác chiếm sóng, bức ảnh kia không còn nằm ở vị trí đầu bảng tìm kiếm. Nhưng với nhiều người, cảm giác mà nó để lại vẫn còn đó, một cảm giác rất dịu, rất đời và rất thật. Có thể không ai biết chính xác bức ảnh ấy nói lên điều gì. Có thể đó chỉ là một cuộc gặp gỡ bạn bè, có thể là một bữa ăn tình cờ, hoặc có thể là một cuộc hẹn hò thật sự, được giữ kín cho đến khi không thể giữ nữa. Nhưng điều khiến cả thế giới xôn xao không nằm ở câu trả lời, mà nằm ở mong ước chung, mong rằng những người nổi tiếng cũng được yêu, được sống, được bình thường như bao người khác. Và đôi khi, điều lãng mạn nhất không phải là công khai nắm tay giữa đám đông, mà là được ngồi yên bên nhau trong một góc nhỏ, dù cả thế giới đang ồn ào ngoài kia. Sau vài ngày đầu sôi sục, khi lượng tìm kiếm bắt đầu giảm dần, truyền thông cũng bước sang một giai đoạn khác, không còn những bản tin cập nhật từng giờ, không còn những tiêu đề giật gân đặt câu hỏi liên tiếp. Thay vào đó là những bài viết chậm hơn, dài hơn và có chiều sâu hơn. Các chuyên mục giải trí bắt đầu nhìn lại toàn bộ câu chuyện dưới góc độ bình tĩnh, từ cách bức ảnh lan truyền, phản ứng của công chúng, cho đến sự im lặng kéo dài của hai nhân vật chính. Nhiều bài phân tích cho rằng, chính sự không lên tiếng ấy đã khiến câu chuyện giữ được sự dịu dàng hiếm hoi, không bị đẩy thành một cuộc đối đầu hay tranh cãi căng thẳng. Một hướng tiếp cận mới xuất hiện trong các bài báo, quyền riêng tư. Truyền thông bắt đầu đặt câu hỏi không phải là họ có hẹn hò hay không, mà là liệu công chúng có đang đi quá xa. Nhiều cây bút lâu năm nhấn mạnh rằng bức ảnh lan truyền không chứa hành vi thân mật, không gây ảnh hưởng tiêu cực,
và không vi phạm chuẩn mực xã hội. Vì vậy, việc soi xét quá mức chỉ phản ánh tâm lý tò mò của đám đông hơn là giá trị tin tức thực sự. Trong những bài viết ấy, Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không còn được nhắc đến như nhân vật trung tâm của một scandal, mà như hai con người vô tình bị kéo vào vòng xoáy dư luận. Nếu ở những ngày đầu, truyền thông sử dụng nhiều từ ngữ mang tính suy đoán, thì vài ngày sau, giọng điệu ấy dần mềm lại, các bài viết bắt đầu dùng những cụm từ như khoảnh khắc đời thường, hình ảnh mang tính riêng tư, câu chuyện được thổi phồng. Sự thay đổi này không phải là ngẫu nhiên, nó phản ánh rõ ràng việc truyền thông cũng đang tự điều chỉnh, nhận ra rằng không phải mọi sự im lặng đều cần bị lấp đầy bằng suy đoán. Điều đáng chú ý là, sau vài ngày, hình ảnh của cả hai trong mắt công chúng gần như không bị ảnh hưởng tiêu cực, không có làn sóng tẩy chay, không có phản ứng dữ dội, thậm chí, một bộ phận khán giả còn cảm thấy thiện cảm hơn. Truyền thông ghi nhận điều này như một hiện tượng hiếm khi một tin đồn tình cảm không làm tổn hại hình ảnh, mà ngược lại khiến nghệ sĩ trở nên gần gũi và người hơn. Cuối cùng, nhiều bài báo dùng chính câu chuyện này làm ví dụ cho một xu hướng mới trong dư luận giải trí. Công chúng bắt đầu mệt mỏi với scandal và có xu hướng trân trọng những khoảnh khắc bình thường, không kịch tính. Cuộc hẹn hò bị lộ, nếu thật sự tồn tại, dần được nhìn nhận không phải là sự kiện gây chấn động, mà là một lát cắt rất nhỏ của đời sống, bị phóng đại trong vài ngày rồi trả lại đúng kích thước ban đầu. Đến một thời điểm nhất định, truyền thông đồng loạt dừng việc khai thác sâu hơn, không phải vì thiếu thông tin, mà vì không còn lý do chính đáng để tiếp tục. Câu chuyện khép lại theo cách rất nhẹ, không kết luận, không xác nhận, không phủ định. Và chính sự dừng lại ấy đã giúp dư luận lắng xuống, để lại phía sau một bài học quen mà chưa bao giờ cũ. Có những điều đẹp nhất khi được nhìn từ xa, và có những khoảnh khắc nên được giữ lại cho riêng người trong cuộc. Khi mọi thứ cuối cùng cũng lắng xuống, khi những tiêu đề đã trôi khỏi trang đầu, khi bức ảnh từng được chia sẻ hàng nghìn lần không còn xuất hiện trong dòng thời gian, thế giới dường như quay lại nhịp điệu vốn có của nó. Không còn ai hỏi thêm, không còn ai truy tìm lời xác nhận, câu chuyện khép lại theo cách nhẹ nhất có thể, bằng sự im lặng. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải tiếp tục với công việc của mình. Những lịch trình mới bắt đầu, những dự án mới được nhắc đến, họ xuất hiện trước công chúng với dáng vẻ quen thuộc, điềm tĩnh, chuyên nghiệp, không để lại dấu vết của một cơn sóng từng đi qua đời sống riêng. Và chính điều đó khiến người ta nhận ra rằng cuộc hẹn hò từng làm cả thế giới xôn xao rốt cuộc cũng chỉ là một khoảnh khắc rất nhỏ trong hành trình dài của hai con người. Không có bài đăng giải thích, không có thông báo chính thức, nhưng cũng không còn sự hoài nghi gay gắt. Bình yên đến không phải vì câu chuyện được làm rõ, mà vì mọi người đã chấp nhận không cần biết hết mọi điều. Người ta bắt đầu hiểu rằng, có những cảm xúc không cần được đặt tên, có những mối quan hệ không cần phải đứng trước ánh đèn. Và đôi khi, sự tôn trọng lớn nhất dành cho người nổi tiếng chính là để họ được sống như những người bình thường trong những khoảnh khắc rất đời. Vài tháng sau, nếu ai đó vô tình nhắc lại bức ảnh năm ấy, cảm xúc không còn là tò mò hay tranh cãi, mà chỉ là một nụ cười rất khẽ, như khi nhớ lại một cảnh phim đẹp, không cần phân tích đúng sai, chỉ cần nhớ rằng nó từng khiến mình dừng lại giữa nhịp sống vội vàng. Cuộc hẹn hò ấy, dù là thật hay chỉ là sự trùng hợp, đã trở thành một ký ức mềm mại, được giữ lại không phải bằng bằng chứng, mà bằng cảm giác ấm áp mà nó từng mang đến. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải vẫn bước đi trên con đường riêng của mình, có thể đôi lúc giao nhau, có thể chỉ song song từ xa, nhưng điều quan trọng là họ không bị định nghĩa bởi một bức ảnh, một lời đồn hay vài ngày ồn ào, họ được trả lại đúng vị trí, những nghệ sĩ làm việc nghiêm túc và những con người có quyền giữ lại một phần đời sống cho riêng mình. Cuối cùng, khi nhìn lại, người ta nhận ra rằng điều khiến câu chuyện này khác biệt không nằm ở mức độ xôn xao, mà ở cách nó kết thúc, không cao trào, không kịch tính, chỉ là sự rút lui nhẹ nhàng của dư luận, để lại không gian cho bình yên quay về. Và có lẽ, trong một thế giới luôn đòi hỏi câu trả lời rõ ràng, việc không cần phải trả lời gì cả đôi khi lại là lựa chọn dịu dàng nhất. Bởi sau tất cả, điều đẹp nhất không phải là việc cả thế giới biết họ đã làm gì, mà là việc, khi mọi thứ lắng xuống, họ vẫn có thể ngồi yên, thở chậm và sống tiếp cuộc đời của mình một cách trọn vẹn.